Hôm nay em phát xin gửi đến quý anh chị hai căn nhà phố mới hoàn thiện, full nội thất vào ở ngay. Khu nhà lầu đồng bộ rất đẹp quý anh chị ơi. Vị trí một xe đường Hiệp Thành 13, Pier, Hiệp Thành Q12, ngay chợ Hiệp Thành và chợ Đông Quang, gần đường Nguyễn Ảnh Thủ và Lê Văn Khương ở. Nhà mình có diện tích 4m x 13m, xin 50m vuông mưa, mái bê tông cốt thép chắc chắn. Xây một trệt 2 lầu, gồm có 4 phòng ngủ, 4 nhà vệ sinh, ban công sân thượng cho đất sau. Đường nhựa 7m, xe hơi đậu ngày đêm. Khu nhà lầu đồng bộ, an ninh, hàng xóm thân thiện, nhà gần chợ Hiệp Thành nhớ, đủ tiện ích xung quanh. Sổ hồng riêng hoàn công đầy đủ, hướng mình có hướng nhà chính Tây, hợp với quý anh chị mạnh Tây Tứ Trạch. Giá bán 5 tỏi 7 trên một căn, giá này còn thương lượng mạnh trực tiếp chủ. Quý anh chị đang quan tâm nhà này, hoặc muốn đi xem nhà này liên hệ với em qua số điện thoại 0936198933 để được đi xem nhà và tư vấn pháp lý miễn phí nhé. Và em là phát chuyên bán nhà đất khu vực quận 12, uy tín, tận tâm, bền vững. Em xin cảm ơn.